đến thời điểm hiện tại thì lịch thi và trường chuyên khoa học hệ thống nhân văn đã được ấn định như thế nào và nhà trường cũng đã có những biện pháp chuẩn bị như thế nào cho kỳ thi này? Do tình hình diễn biến của dịch bệnh rất là phức tạp, cái điều cho nên là sở giáo dục đã quyết định lùi cái thời gian thi vào chương 10 của thành phố Hà Nội và từ đầu tháng 6 và đến hôm nay. Nghe cô ơi. Alo, nghe cô ơi. Dạ. Phần nhân văn cũng quyết định lùi cái thời gian thi. Mình lúc đầu là ngày 25 tháng 1. Dạ. Chúc cái gì xong cái điện như cô lấy nha cô. Chúc trong cái điện nha, tại vì cháu đang ngoài chợ ăn sáng cái. Dạ. Và theo khi lịch thi vòng 10 của công lập cũng như các trường chuyên được công bố thì các phụ huynh cũng như là các em học sinh cũng tỏ ra rất là bức xúc khi cái lịch thi này nó diễn ra quá nhiều thời gian. Ông nghĩ sao về việc